Dự án học thông qua chơi đã được áp dụng với một số trường học tại 4 tỉnh thành trên cả nước: Hà Nội, Thái Nguyên, Quảng Trị, Hồ Chí Minh. Sau khi dự án ra mắt, đã có rất nhiều giáo viên bày tỏ sự hứng thú, quan tâm đến chương trình. Khi mà tham gia cái series Thầy cô chúng ta đã thay đổi thì mình cũng đã có cái ý tưởng và cũng mày mò tìm ra nhiều cái phương thức để cho cái lớp mình nó vui hơn. Thế nhưng mà cái ý tưởng của mình thì nó cũng hạn chế thôi. Khi mà tiếp cận với cái series này thì mình nghĩ rằng đây rồi, đây là cái hướng đi tiếp theo của mình đây rồi. Và mình rất là vui vì mình bắt gặp được những cái ý tưởng đưa ra, nó sẽ giúp mình rất nhiều trong cái việc xây dựng cái tiết học để học sinh vui tươi khi tiếp nhận kiến thức. Mình nghĩ là cái niềm vui này rất quan trọng, bởi vì là đối với bọn mình ấy thì cái công việc ở trên trường học nó cũng rất là vất vả. Nếu như mà mỗi một cái tiết học mà mang lại niềm vui cho trẻ và ngược lại mình cũng rất là vui vẻ với trẻ, thì đó cũng chính là những cái động lực tinh thần mà giúp cho chúng mình không giải tỏa stress ở trên lớp. Dạy các em theo cái lớp học truyền thống trước đây ấy, thì các em sẽ rất nhàm chán, giáo viên cũng cảm thấy áp lực. Thế nhưng có những cái phương pháp như thế này rồi sẽ giúp cởi bỏ cái khó khăn trước đây khi lên lớp của mình. Dự án học thông qua chơi đã giới thiệu các hoạt động giáo dục như những gợi ý dành cho giáo viên và phụ huynh trên toàn quốc, có thể giúp các em nhỏ có những trải nghiệm học tập tích cực và hạnh phúc. Từ đó, hỗ trợ các em phát triển các kỹ năng như thể chất, nhận thức, xã hội, cảm xúc, sáng tạo. Những kỹ năng quan trọng để trẻ kiến tạo cuộc sống thành công và hạnh phúc trong tương lai. Khi trẻ có những cảm xúc tích cực, trẻ sẽ học tập tốt hơn. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học. Chúng ta hãy cùng đến huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình để gặp cô giáo Lê Thị Nếp, một trong những giáo viên đang vô cùng hào hứng và muốn áp dụng các gợi ý của dự án học thông qua chơi vào chính lớp học của mình. Mình cũng xem được một vài tập trên VTV7 và trên YouTube. Mình thấy cái hoạt động này rất là tích cực, đem lại cho giáo viên rất nhiều ý tưởng để thiết kế rồi áp dụng cho cái lớp của mình đang phụ trách. Tùy từng tiết học, tùy từng môn học mà mình sẽ phải suy nghĩ xem là mình áp dụng cái gì để cho nó thích hợp. Nó sẽ mang thêm cái sinh khí cho lớp nhiều hơn. Chúng ta hãy cùng xem cô Nếp sẽ thiết kế một tiết học như thế nào với môn tự nhiên xã hội, bài học con người nơi em sống, từ những gợi ý của học thông qua chơi mà cô đã tự tìm hiểu được. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chơi như sau. Cô sẽ làm động tác và các con đoán xem người đó làm gì và đoán xem người đó làm nghề gì và ở đâu. Sẵn sàng chưa? Một số bạn đã có cánh tay giơ lên rồi, con đoán đấy là nghề gì? Mời Trung. Con thưa cô cách sắn này. Cô xây nhà. Xây á? Mời Phương. Con thưa cô quét nhà. Đúng rồi, cái hành động này là quét là đúng rồi đấy, nhưng mà khởi động tiết học, cô đã cho các em học sinh chơi trò chơi nghề gì. Mục đích của cô là để học sinh nói được tên những nghề mà các em biết. Cô đã bắt đầu trước với việc diễn tả lại và cho các bạn đoán tên. Các bạn có đồng ý với Đạt không? Chờ cho Đạt một tràng pháo tay, chính xác đấy là nghề bác sĩ. Ăn thì bây giờ thế này, đổi ngược lại đi. Ai có thể biết nghề gì và lên miêu tả đố cô giáo và đố các bạn. Mời bạn Diệp. Lúc đầu mình cứ nghĩ là các em sẽ không làm được, nhưng mà sau đó mình thả ra thì thấy rằng là các em làm rất tốt. Và tất nhiên là các em phải động não thì các em mới làm được như thế. Hôm nay là mình áp dụng phương pháp sơ đồ tư duy là phương pháp chính. Còn bên cạnh đó thì mình cũng có một số cái hoạt động cũng dựa trên gợi ý của các cái tập mà mình xem được. Nhưng mà mình cải biến nó đi, cải biến một chút để cho nó hợp với lại hoàn cảnh của lớp mình đang phụ trách, với học sinh của mình đang phụ trách. Xem các bạn được biết được bao nhiêu là nghề, chúng ta sẽ làm việc theo tổ. Bây giờ nhá, tổ nào mà đưa ra nhiều nghề nhất, tổ đấy sẽ ra ý kiến hả? Nào, 1, 2, 3, bắt đầu! Nghề cắt tóc. Mời tổ. Nghề gì? Giáo viên. With this activity to start the class, I think it's very nice to see such an energetic teacher. She's really capturing the attention of the students. And what I absolutely love about it is that after a few rounds, she gives the opportunity to the students. If you want to see an
a perfect example of what active engagement means. I think this is it. Like if you see how the students are so eager to do that. Trước đây thì trò chơi của mình nó mang tính chất giải trí giữa tiết hoặc cuối tiết để làm sao học sinh hứng khởi, lấy lại năng lượng. Thế nhưng bây giờ cái hoạt động học thông qua chơi này, tức là trong tiết học, học sinh được chơi, nhưng mà chơi trong cái mục đích của giáo viên. Chơi ở đây là có ý nghĩa chứ không phải cái chơi giải trí như các tiết trước đó. Cho nên nó khác hoàn toàn. Nếu mà ai cứ nghĩ rằng là học sinh cứ chơi như vậy thì học làm sao được thì đó là điều hoàn toàn sai lầm. Nghề của cô là nghề gì? Ai biết? Cô mời Hà. Nghề giáo viên đem lại lợi ích gì? Học và biết đọc. Biết đọc. Tiếp tục với chủ đề về nghề nghiệp. Ở phần 2, cô giáo đã sử dụng sơ đồ tư duy để các bạn học sinh hiểu rõ hơn về các công việc. Các bạn sẽ dán vào đây. Đây, ví dụ như cô dùng hình ảnh, học sinh biết đọc, cô tìm cái hình ảnh này, cô dán vào đây. I think the activity starts. It's off to a great start. Especially the main question that the teacher asked. She said, like, what benefit does this profession bring to the society? And that's a great open question. It can bring up so much answers from the students. And you can see that also, like they say, like, give me the glue. I think that's definitely opportunities where children learn. The teacher doesn't need to intervene. Chủ đề thứ hai là người công nhân. Vâng. Và chủ đề thứ tư là người nông dân. Cô sẽ chia lớp thành các nhóm. Một là các con vẽ, hai là các con viết và ba là các con có thể dán hình nhá. Cô cho các bạn làm việc theo nhóm. Ngoài những hình ảnh cô đã chuẩn bị cho các bạn lựa chọn, thì các em còn được tự do hoàn thiện sơ đồ tư duy của nhóm mình bằng những hình vẽ. Điều này khiến các bạn hoàn toàn tập trung để hoàn thành nhiệm vụ cô đã giao. Rồi đây trả về các bạn khác. Các em rất là sôi nổi, tự chủ động được cái việc của mình làm. Bên cạnh đó thì các em thể hiện được cái năng lực của mình, hiểu biết của em rất là non nớt thôi. Thế nhưng mà thông qua đó thì các em sẽ trình bày được ý tưởng của mình, hiểu biết của mình, nắm được là em nào như thế nào, có năng lực gì và có năng khiếu gì thì mình theo dõi và có cái phương hướng để giúp đỡ em sau này. Rồi cô cảm ơn bạn. Có bạn nào nhận xét về nhóm của bạn này không? Đăng quá nhiều hình ạ. Đăng quá nhiều hình. So it would be very nice, I think, to ask the other students to say, like, what did you like about this presentation? What did she do well? And where's one point that can be improved and be better the next time? Yeah. Trước đây thì các em tiếp thu một cách thụ động và có vẻ là cô nói nhiều hơn. Nhưng hôm nay thì các em vui vẻ tiếp nhận kiến thức và chủ động để nắm lấy kiến thức của mình. Năm nay là năm lớp 1 đang triển khai chương trình phổ thông 2018 mà, thì mình cũng đã được đi tập huấn rồi. Thì cái học thông qua chơi này thể hiện rất tốt cái điều đó. Và mình nghĩ rằng là nếu như giáo viên nào cũng áp dụng được như vậy thì các em sẽ được phát triển toàn diện, đức trí thể mỹ và các năng lực và phẩm chất sẵn có của các em. Các bạn muốn làm gì khi lớn lên? Nhưng mà bạn phải trả lời là vì sao? Vì? Từ việc hoàn thành sơ đồ tư duy nghề nghiệp, khi các bạn dần hiểu được những đóng góp của một số công việc đối với xã hội, cô tiếp tục dẫn dắt các bạn đến với phần 3 là ước mơ nghề nghiệp trong tương lai của các bạn. Đúng nhỉ? Nhưng ngay từ bây giờ thì mình phải làm gì để thực hiện ước mơ đấy? Đúng rồi. The last activity that we see here starts very nice. She asks, like, what do you want to be when you grow up? And explain why. I think that's like one of the key things that we need to do if we want to apply learning to play is that why question, because then it makes everything, it becomes much more meaningful and engaging if students can. To a certain extent, that's very good, because sometimes you want to have a high pace in your class, and that's important to engage the students, but you can also see, like, this, that's also very tiring for students, especially in the younger years. Plan for a little bit less and then have more opportunity to have that real conversation happening in the classroom. So if you do a less busy activities, like fewer activities in one lesson plan, you can take more time to explore it deeper. So I really appreciate seeing that in these classroom videos. We can also see the teachers, because I think we see very, very good teachers here. They really put a lot of effort in their classes. Tiết này mình hoạt động được rất nhiều nhóm. Buổi học hôm nay rất là thú vị và rất là vui nữa.
vừa được học vừa được chơi với các bạn. Rất vui vì con được khám phá rất nhiều điều ạ. Con muốn học được nhiều hoạt động hơn nữa ạ. Để xây dựng một lớp học năng động, hạnh phúc và có các đặc điểm của học thông qua chơi, các giáo viên có thể bắt đầu bằng hành trình. 1. Thay đổi mục tiêu trong dạy học. Giáo viên không chỉ là người truyền thụ kiến thức, giáo viên còn là người đồng hành, là người chỉ đường cho học sinh trên hành trình tìm hiểu kiến thức, từ đó xây dựng động lực học tập lâu dài cho các em học sinh. In Vietnam, we see that many teachers and many parents believe that the only way of learning for children is to sit still and listen to the teacher. But we know that learning happens much better, and it's a different kind of learning when the children are active, when they are playing. Maybe as adults we think they are not learning, but we know they are, and we need to create these situations. Through this project, we want to show the Vietnamese community, the teachers, but also the parents, that learning happens everywhere. 2. Giáo viên cần có sự kết nối tốt với học sinh. Khi giáo viên hiểu được tâm lý của các em, giáo viên sẽ đưa ra được các hướng dẫn phù hợp với tâm lý lứa tuổi học sinh bằng cách lắng nghe, ghi nhận, khen ngợi, đưa ra hướng dẫn phù hợp đối với các em. When teachers create joyful, meaningful learning experiences and they allow their learners to interact and to experiment and to actively engage with the content, this will develop their skills and their competences much more profoundly. But I think perhaps most importantly, teachers also need to listen to their students. They need to make real connections with them. You need to get to know your students. You need to give them space and challenge them and allow them to form their own opinions. Challenge them to suggest ideas and solutions. When children can experience all these things, they will get ownership over their learning and they will be empowered and feel empowered. And it's this sense of ownership and this agency that is essential for the motivation of happy, successful and engaged learners. 3. Trang bị thêm các kỹ thuật, các hoạt động dạy học cụ thể để tổ chức lớp học. Việc mà mình tiếp cận được với cái phương pháp học thông qua chơi ấy, thì mình thấy là mình cũng đã có một số những cái thay đổi trong cái suy nghĩ của mình về việc là làm thế nào để mình đưa đến trẻ cái hình thức học tập phù hợp. Mình cũng có những cái suy nghĩ trăn trở hơn về việc là mình sẽ phải lựa chọn cái phương án và phương pháp mà khi mình tổ chức cho trẻ để cho các bạn ấy hào hứng. Những hiểu lầm có thể xảy ra khi tiếp cận học thông qua chơi. 1. Học thông qua chơi không phải chỉ là thu hút sự chú ý của trẻ bằng các trò chơi. Nếu các trò chơi dù có rất vui nhưng vẫn chủ yếu từ sự hướng dẫn của giáo viên, thì lúc đầu trẻ có thể thấy tò mò, hứng thú, nhưng sau đó các em dễ bị chán nản, mất động lực học tập. Thế nên, giáo viên cần tạo ra một môi trường học tập mà tất cả các em đều được tham gia và cuốn hút bài học. Như vậy, trẻ sẽ có động lực học tập hơn. 2. Học thông qua chơi không có nghĩa là chơi càng nhiều càng tốt. Giáo viên cần thiết kế các hoạt động hướng tới mục tiêu đạt được 5 đặc điểm của học thông qua chơi. 3. Học thông qua chơi không có nghĩa là cần phải có nhiều đồ chơi. Trẻ vẫn có thể hăng say, hứng thú, cảm thấy cuốn hút vào bài giảng, dù trong lớp học không có nhiều đồ chơi hay đạo cụ. Để giáo viên có thể xây dựng lớp học năng động, hạnh phúc và có các đặc điểm của học thông qua chơi, không chỉ có sự tham gia của bản thân các giáo viên mà còn cần sự đồng hành và hỗ trợ của ban lãnh đạo nhà trường. Trong các buổi sinh hoạt chuyên môn 2 tuần một lần thì chúng tôi cũng sẽ hướng tới giáo viên là suy nghĩ về chọn bài, chọn môn học để đưa những cái kiến thức mà các cô giáo đã được học, đã được tiếp cận thông qua cái việc bồi dưỡng chuyên môn của nhà trường vào các giờ dạy. Tôi sẽ thử sức với cái phương án là dạy học thông qua trạm. Khi mà nghiên cứu thì cá nhân tôi thấy là việc lựa chọn bài ở đây là rất quan trọng. Chúng tôi cũng sẽ có cùng nhau trao đổi lại để xem rằng là cái việc lựa chọn cái hình thức tổ chức cái hoạt động chơi cho các con trong cái tiết học đấy nó phù hợp chưa, và mình có thể thay bằng cái hình thức tổ chức chơi nào, hay có thể rằng là làm như thế nào để có thể giảm bớt đi được những cái khó khăn trong cái quá trình mà giáo viên dạy học. Khó khăn là như vậy, các đồng chí chúng ta cũng sẽ phải lường đến cái việc đấy để làm sao mà cái tiết học của chúng ta nó diễn ra thành công. Hôm trước thì tôi cũng có đưa ra ý kiến là chúng ta có thể dạy ở trên hội trường. Thế nhưng mà đồng chí Hoàng Anh thì cũng trao đổi là muốn làm sao cái tiết học này nó thật là đời thường. Sau đây mà đưa vào các lớp dạy là lớp nào chúng ta cũng có thể tận dụng được cái phòng học của mình.
các lớp học tại trường tiểu học Tràng An, Hà Nội đã thử áp dụng học thông qua chơi. Cái này xuống đây này, cái này là 3 này, xuống đây này. Mình nhớ hết mà. I think in this one you can see that the teacher is very well prepared, which is very nice. She put a lot of effort into all the graphics. If you don't have that resources, then you can figure out ways to make it maybe simpler. Is that you involve the students in designing the activity. Dự án học thông qua chơi đang dần dần được lan tỏa và đến được với rất nhiều các em học sinh trên cả nước, cùng sự hỗ trợ của giáo viên khắp Việt Nam. Chúng ta đang sống trong thế kỷ 21. Thế giới hôm nay và ngày mai chứa đựng nhiều thử thách, nhưng đồng thời cũng là những cơ hội to lớn. Trẻ em hôm nay cần những trải nghiệm và kỹ năng tích cực, học thông qua chơi, hỗ trợ cho sự phát triển tích cực của trẻ. Bất kể hoàn cảnh của trẻ thế nào. Trường học hạnh phúc là nơi mà học sinh được yêu thương, được tôn trọng, được sẻ chia. Và khi xây dựng trường học hạnh phúc thì người cán bộ quản lý cũng như giáo viên phải đứng từ góc nhìn của học sinh để các em bộc lộ những cái năng khiếu, những cái suy nghĩ của mình. Học thông qua chơi không chỉ là hành trình học tập và trưởng thành của học sinh, mà cũng là hành trình học tập và trưởng thành của giáo viên. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học.